Lúc trước tắm cho bé là mình phải vừa giữ tay, vừa kỳ cọ, mỗi lần tắm xong là tay vừa khô vừa mỏi. Nhưng từ khi chuyển qua dùng găng tay silicone này, mọi thứ nhẹ đi hẳn. Chỉ cần bóp một chút sữa tắm vào lòng bàn tay, xoa nhẹ là bọt nổi đều. Các đầu gai mềm giúp làm sạch lớp lông sâu bên trong, nhất là mấy chỗ bụi dễ bám mà tay thường khó chà sạch. Bé cũng cảm giác như được massage, nên tắm xong ngoan và thoải mái hơn hẳn. Găng làm bằng silicone nên không bám mùi, không bẩn, dùng xong chỉ cần xả nước và phơi khô. Giờ tắm cho bé không còn vất vả như trước nữa, tay mình sạch, bé cũng thơm tho, đúng nghĩa vừa khỏe vừa vui. Ba mẹ nhanh tay đặt ngay về tắm cho bé nhé.